Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Bạn có biết quá trình Tiêu Viêm đột phá đấu đế và được các thế lực sùng bái gọi với cái tên Viêm Đế diễn ra như thế nào không? Nếu tò mò thì ngay bây giờ hãy cùng mình tìm hiểu nha. Khi Tiêu Viêm đột phá Cửu Tinh Đấu Tôn, hắn mới chỉ 25 tuổi, lúc đó hắn cùng mọi người đi giải cứu Dược lão và phải giao chiến với một tên Ngũ Tinh Đấu Tôn đỉnh phong. Trong trận chiến, Tiêu Viêm đã bị trọng thương khiến kinh mạch hầu như đứt đoạn, bản thân bị rơi vào tình cảnh thập tử nhất sinh. Nhưng nhờ có dị hỏa Tam Thiên Diễm Viêm Hỏa và Âm Dương Huyền Long Đan cùng với Truy Tinh Vẫn Thạch nên đã may mắn sống sót. Vết thương này khiến Tiêu Viêm tốn hơn 1 năm thời gian chữa trị mới có thể phục hồi lại. Trong quá trình bế quan tĩnh dưỡng, thực lực của hắn cũng đã khôi phục và đột phá lên đấu tôn cấp bậc. Thời gian tiếp theo, hắn tăng cường tu luyện trên một đỉnh núi khiến không khí quanh đó tràn ngập khí tức. Những người ở gần thấy được đều thất kinh và ghen tức với sức mạnh của một thanh niên trẻ tuổi như thế. Căn bản những người bọn họ đều là đệ tử Tinh Vẫn Các, phải có năng lực và thiên phú khá tốt thì mới có thể như vậy. Nhưng nếu so với Tiêu Viêm mà nói thì bọn họ hoàn toàn kém xa. Đến năm 29 tuổi, đã được gần 2 năm kể từ khi Tiêu Viêm bước vào bế quan, trong người hắn lúc này có 2 bảo vật mà Dược lão cho là Bồ Đề Tâm và Bồ Đề Đan. Đó cũng là lúc mà Tinh Vẫn Các bị người của Minh Hà Minh và Hồn Điện chiếm đánh. Lúc này, do khí thế của bọn chúng quá mạnh nên Dược lão cùng mọi người đều rơi vào thế hạ phong. Tuy nhiên, cũng vừa kịp lúc Tiêu Viêm phá quan xông ra, thực lực hội tụ thành uy áp ngập trời, sức mạnh ấy bốc lên và tách ra thành một con đường lửa. Từ trong con đường ấy, Tiêu Viêm chân đạp sóng lửa, lao ra xuất hiện trước mắt mọi người khiến ai nấy đều kinh ngạc. Lúc này, hắn đã đạt đến cấp bậc nhất tinh đấu thánh, một khi đã chạm ngưỡng này thì cũng khó để thăng cấp trừ khi nhận truyền thừa hoặc có một cơ duyên nào đó. Về cấp bậc nhất tinh đấu thánh, nó chia làm cửu tinh, mỗi tinh lại chia ra 3 cấp sơ kỳ, trung kỳ và hậu kỳ. Tiêu Viêm lúc này đang ở nhất tinh đấu thánh sơ kỳ. Sau trận chiến quyết liệt ấy, khoảng 2 tháng sau, nhờ hấp thu tinh huyết của Hoàng Tuyền yêu thánh, Tiêu Viêm đã một phát chạm tới nhất tinh đấu thánh hậu kỳ. Sau khi hắn hợp lực với Tử Nghiên đánh bại Tam Đại Long Vương, Tiêu Viêm lần nữa tiến vào bế quan. Lúc bấy giờ 3 loại huyết mạch của Long Hoàng, Tiêu tộc và Cổ tộc trong người hắn không ngừng vận hành. Và không lâu sau, Tiêu Viêm đã đột phá nhị tinh đấu thánh sơ kỳ, luyện hóa Tịnh Liên yêu hỏa và tiếp tục tăng liền lúc 3 cấp bậc, đạt đến ngũ tinh đấu thánh. Có lẽ chỉ có 3 loại dị hỏa trên dị hỏa bảng mới có thể khiến cường giả đấu thánh tăng vọt một lúc 3 cấp bậc như thế. Sau đó, ở Thái Hư Cổ Long tộc, trong thời gian khoảng 1 tháng ở hư không lôi trì, Tiêu Viêm tiếp tục đột phá ngũ tinh đấu thánh trung kỳ, mượn sức mạnh của Cửu Huyền Kim Lôi đã luyện chế cửu phẩm kim đan thành công. Từ đó, đạt đến cảnh giới ngũ tinh đấu thánh hậu kỳ rồi trở về Thiên Phủ Liên Minh và tham gia dược điền của dược tộc. Sau khi luyện hóa một phần của cửu phẩm luyện đan, Tiêu Viêm đột phá lục tinh đấu thánh sơ kỳ, nửa tháng sau đạt cấp bậc lục tinh đấu thánh trung kỳ khi đã luyện hóa được hoàn toàn đan dược ấy. Tiếp tục luyện Lôi Kiếp đan, Tiêu Viêm tấn cấp thất tinh đấu thánh. Sau đó, hắn được chọn làm người tiếp nhận truyền thừa của Đà Xá Cổ Đế, xếp thứ 1 trong dị hỏa bảng. 2 tháng sau, Tiêu Viêm trải qua rất nhiều lần tự bạo cùng với ngưng tự cơ thể. Lúc này, hắn chỉ còn chút tâm trí để có thể bảo vệ linh hồn mình. Nhưng trong những lần tự bạo ấy, hắn đã thích ứng được lực lượng truyền thừa. Cho đến hơn 7 tháng sau, Tiêu Viêm đã đột phá đấu đế, cảnh giới cuối cùng của đấu khí đại lục. Cũng từ đây, danh xưng Viêm Đế chính thức xuất hiện. Có thể thấy quá trình tu luyện của Tiêu Viêm vô cùng gian nan đúng không các bạn? Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Cùng comment ý kiến dưới phần bình luận nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.